Có những ngày trôi qua như gió thoảng, bạn thức dậy, lặp lại chuỗi thói quen quen thuộc, rửa mặt, ăn sáng, đến chỗ làm, xử lý công việc, trở về nhà, ăn tối, cắm cúi vào điện thoại hoặc một chương trình truyền hình cho đến khi mệt mỏi rồi thiếp đi. Cuộc sống như một chiếc vòng luẩn quẩn, lặp đi lặp lại, không hồi kết. Bạn cảm thấy có gì đó sai sai, nhưng lại không biết phải bắt đầu thay đổi từ đâu. Bạn nghĩ mình cần thời gian, cần lên kế hoạch, cần một khoảnh khắc lý tưởng nào đó mới đủ sức để lật ngược cuộc đời. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng chỉ một ngày, chỉ một giờ thôi, cũng có thể là chất xúc tác cho một bước ngoặt to lớn thì sao? Bạn có tin không? Chúng ta đã quen sống theo những khuôn mẫu. Chúng ta cho rằng thay đổi là thứ gì đó vĩ đại và phức tạp. Nhưng điều mà phần lớn mọi người không nhận ra là những thay đổi vĩ đại nhất thường bắt đầu từ những chuyển động rất nhỏ. Giống như một cơn bão có thể khởi nguồn từ một cơn gió nhẹ, hay một con sông lớn bắt đầu từ một dòng nước mỏng manh len lỏi qua khe đá. Trong cuộc sống cũng vậy. Một quyết định, một nhận thức, một khoảnh khắc tĩnh lặng bất ngờ cũng đủ để kéo ta ra khỏi bóng tối và đưa đến một thế giới khác. Một thế giới nơi ta làm chủ cuộc sống của mình thay vì bị cuốn trôi theo guồng quay mỏi mệt. Có một câu chuyện về một người đàn ông đã sống gần 40 năm trong chuỗi ngày bình lặng, nhưng đầy căng thẳng. Anh làm một công việc văn phòng ổn định, có gia đình, có con, có một ngôi nhà nhỏ và một cuộc sống không thiếu thốn. Nhưng anh luôn cảm thấy mình đang lãng phí cuộc đời. Mỗi buổi sáng thức dậy, anh phải vật lộn để ra khỏi giường. Không phải vì cơ thể mỏi mệt, mà vì trái tim anh trống rỗng. Rồi một ngày, trong 1 giờ đồng hồ ngồi một mình tại một công viên khi buổi họp bị hủy đột ngột, anh nhìn những chiếc lá rơi, nghe tiếng chim hót, nhìn ánh nắng chiếu xuống mặt hồ. Anh đã ngồi đó và khóc. Anh không hiểu tại sao nước mắt lại rơi, nhưng trong khoảnh khắc đó, một điều gì đó trong anh đã thức tỉnh. Anh trở về, viết đơn xin nghỉ việc, học lại ngành hội họa mà anh từng bỏ dở thời đại học, và ngày hôm nay, anh trở thành một họa sĩ truyền cảm hứng cho hàng triệu người. Bạn thấy đấy, không cần một sự kiện chấn động, không cần mất mát, không cần đau khổ để thay đổi. Đôi khi, tất cả những gì bạn cần là dừng lại, thật sự dừng lại. Một ngày bất kể, 1 giờ đồng hồ thôi, để quay vào bên trong và tự hỏi, mình có thực sự sống không? Hay chỉ đang tồn tại? Câu hỏi này không dễ trả lời, nhưng nếu bạn đủ dũng cảm để lắng nghe câu trả lời chân thực từ bên trong, thì đó chính là lúc bạn bắt đầu bước trên hành trình tái sinh. 1 giờ có thể là khoảng thời gian bạn ngồi bên ly cà phê và không chạm vào điện thoại. Bạn nhìn mọi người đi qua, bạn quan sát cách tâm trí bạn nhảy nhót, bạn phát hiện ra những thói quen mà bấy lâu bạn vận hành trong vô thức. 1 giờ cũng có thể là khoảnh khắc bạn dành để viết nhật ký, viết ra những điều khiến bạn đau lòng, khiến bạn biết ơn, khiến bạn lo sợ. 1 giờ ấy chính là nơi bạn nhận ra rằng bạn không cần phải chạy theo định nghĩa thành công của người khác, không cần sống để làm hài lòng tất cả, không cần mạnh mẽ khi bên trong bạn chỉ muốn được khóc. Thay đổi không đến từ bên ngoài. Không ai có thể cứu bạn ngoài chính bạn. Không cuốn sách nào, không vị thầy nào, không khoa học kỹ thuật nào có thể thay đổi cuộc đời bạn nếu bạn không sẵn sàng mở cánh cửa bên trong. Nhưng một khi bạn mở cánh cửa ấy, dù chỉ một khe nhỏ, ánh sáng sẽ tràn vào. Một quyết định nhỏ cũng là sự khởi đầu. Một lựa chọn dứt khoát cũng đủ để bẻ lái con tàu cuộc đời đang trôi vô định. Tôi từng gặp một người phụ nữ gần 60 tuổi, sống trong một cuộc hôn nhân tẻ nhạt suốt 3 thập kỷ. Bà chưa từng đi đâu xa, chưa từng dám sống thật với đam mê của mình. Cho đến một ngày, trong một buổi chiều mưa, khi đang gấp quần áo trong im lặng, bà bỗng nhiên nghĩ, mình đã sống như một chiếc bóng quá lâu rồi. 1 giờ sau, bà viết thư tay cho chồng, xin ly hôn trong sự bình thản. Bà bắt đầu học làm gốm, mở một xưởng nhỏ sau nhà và sống phần đời còn lại một cách đầy sáng tạo và bình yên. Chỉ 1 giờ. Không phải một năm, không phải một kế hoạch 10 bước, chỉ 1 giờ của sự thành thật với chính mình. Chúng ta hay chờ đợi thời điểm lý tưởng, sau khi nghỉ việc, sau khi con cái lớn, sau khi hết bận rộn. Nhưng sự thật là không có sau khi nào cả. Có người chờ đến khi có sức khỏe mới đi tập thể dục, chờ đến khi có tiền mới học điều mình yêu thích, chờ đến khi rảnh mới thiền định. Nhưng thời gian không chờ ai, mỗi phút giây ta để trôi qua trong vô thức là một phần cuộc đời ta đang bị mất đi. Tại sao không dành chỉ 1 giờ hôm nay để bắt đầu lại? Bạn có thể đặt đồng hồ, tắt hết thiết bị, ngồi xuống và bắt đầu nhìn lại.
Không phải để phán xét, không để oán trách, mà để quan sát. Nhìn lại bạn đã sống như thế nào, điều gì khiến bạn hạnh phúc, điều gì khiến bạn mệt mỏi. Tự hỏi, mình đã sống thật với mong muốn sâu thẳm trong tim chưa? Có phải mình đang sống cuộc đời của người khác? Mình có tha thứ cho chính mình chưa? Có khi nào bạn nhận ra rằng điều khiến bạn đau khổ không phải vì hoàn cảnh, mà vì bạn chưa bao giờ cho phép bản thân được sống đúng với bản thể của mình? Một ngày, một giờ, có thể là giờ bạn nói lời xin lỗi đã để dành quá lâu, là khi bạn gọi cho người thân mà bạn đã ngắt liên lạc, là khi bạn hủy bỏ một cuộc hẹn không cần thiết để dành thời gian ở bên chính mình, là khi bạn đi dạo không mục đích và chợt nhận ra thế giới đẹp biết bao, là khi bạn từ chối một công việc, một mối quan hệ, một thói quen khiến bạn mất đi chính mình. Một hành động nhỏ như vậy có thể là hạt giống của một khu rừng mới. Thay đổi cuộc đời không phải là đi tìm một phiên bản hoàn hảo hơn của bản thân. Đó là hành trình quay về với bản thể nguyên vẹn vốn có. Đó là khi bạn buông bỏ những thứ không còn thuộc về mình, những kỳ vọng, định kiến, nỗi sợ. Bạn không cần phải trở thành ai khác. Bạn chỉ cần trở về chính bạn. Một con người biết rõ mình là ai, muốn gì và có dũng khí để sống đúng như thế. Bạn có thể bắt đầu ngay hôm nay. Không cần tuyên bố lớn lao, không cần thông báo với cả thế giới. Chỉ cần chọn một giờ để sống tỉnh thức, lắng nghe bản thân và làm một điều khác biệt. Có thể là đọc một chương sách làm bạn rung động. Có thể là viết ra những điều bạn khao khát. Có thể là khóc. Có thể là cười. Có thể là im lặng. Nhưng hãy sống một giờ thật trọn vẹn. Thật, không che giấu, không chạy trốn. Một giờ đó có thể là món quà lớn nhất bạn từng tặng cho chính mình. Khi bạn thật sự thay đổi bên trong, bạn không cần cố gắng để thay đổi bên ngoài. Mọi thứ tự khắc sẽ chuyển động theo. Mối quan hệ sẽ thay đổi, công việc sẽ thay đổi, mức độ bình an trong tâm trí sẽ thay đổi. Không phải vì bạn cố ép mà vì bạn đã thay đổi tần số mà bạn phát ra. Một người biết mình là ai sẽ không còn lạc lối. Một người biết rõ mình muốn gì sẽ không dễ bị dẫn dắt. Và người đó chính là bạn nếu bạn dám dành một ngày, một giờ cho bản thân. Trong đời ai cũng có những thời khắc định mệnh. Nhưng đôi khi, định mệnh không phải do trời định mà do ta chọn. Khi bạn chọn bước vào bên trong, đối diện với chính mình, không tránh, không phán xét, thì bạn đã chạm tay vào cánh cửa, dẫn đến tự do. Tự do khỏi sự lập trình, tự do khỏi nỗi sợ, tự do khỏi những định nghĩa cũ kỹ. Và tự do là khởi đầu của một cuộc đời mới. Vậy thì hôm nay, bạn có thể chọn dành một giờ cho chính bạn không? Không phải để làm gì cả, mà chỉ để hiện diện. Chỉ một giờ. Và biết đâu, đó sẽ là giờ đầu tiên trong hành trình sống thật của bạn. Hành trình mà bạn không còn là kẻ theo đuổi cuộc đời, mà là người sáng tạo ra nó, từng phút, từng giây với sự tỉnh thức, lòng biết ơn và dũng khí không ngờ.